Hi guys, hôm nay bạn đã Ask Myself chưa? Ask Myself là kênh podcast giúp bạn đặt ra những câu hỏi về tâm lý học, kỹ năng và các quan điểm sống. Từ đó khơi gợi và mở ra những góc nhìn mới về những câu chuyện đó. Chắc hẳn 2 năm đại dịch đã khiến chúng ta thay đổi rất nhiều thứ, từ phong cách sống, thái độ sống và cả thế giới qua nữa. Trong tập podcast ngày hôm nay, chúng tớ xin chia sẻ 3 bài học mà chúng tớ đã chiêm nghiệm được trong 2 năm vừa qua. Bài học đầu tiên đó chính là học cách biết ơn và trân trọng cuộc sống. Chúng tớ biết rằng đại dịch vừa rồi đã xảy ra nhiều biến cố và cũng đã có nhiều mất mát hy sinh. Cuộc sống của mọi người đều bị xáo trộn, khiến cho chúng ta phải loay hoay xoay sở. Bên cạnh đó, chúng ta không thể phủ nhận những khó khăn đó cũng đã khiến chúng ta trân trọng ý nghĩa mỗi phút giây của cuộc sống này. Mỗi sáng thức dậy, chúng ta vẫn còn được thở khí trời và đi trên con đường đã vắng thương người. Chúng ta cảm thấy may mắn vì vẫn còn có một công việc để làm, dù có bị cắt giảm lương đôi chút. Chúng ta dù có hướng nội như thế nào, cũng trân quý những phút giây tụ tập gặp gỡ, nói chuyện hít thở khí trời, vì lúc đó hạn chế tụ tập đông người mà. Thay vào đó là thường xuyên gặp gỡ liên lạc với nhau qua tin nhắn hay là những cuộc gọi trên mạng. Đối với chúng tớ, Covid là cái cớ để chúng tớ có thể nhắn tin, hỏi thăm tới những người bạn ít khi nói chuyện. Xem tình hình mọi người như thế nào, đã tiêm đủ mũi thứ 3, thứ 4 chưa? Rồi vui mừng nhận ra là bạn mình vẫn khỏe mạnh bình an. Covid cũng là dịp giúp chúng tớ nhận ra xung quanh mình có rất nhiều người cần giúp đỡ mà vô tình mình đã không để ý. Và việc chúng tớ cần làm là nâng cao kiến thức, kỹ năng về công tác phòng chống dịch để hướng dẫn cũng như là cứu trợ cho những người cần mình. Bài học thứ 2 đó là mọi thứ đều có thể thay đổi trong chớp mắt. Đã có những khoảng thời gian trước khi đi ngủ, chúng tớ không biết ngày mai sẽ như thế nào, ngày mai có kế hoạch gì thay đổi không, và sự ổn định là khái niệm quá xa vời. Mọi việc cần làm cũng không dám chần chừ nữa, vì nếu không làm bây giờ thì rất có thể sẽ chẳng còn làm được vào lúc nào khác. Tất cả mọi thứ bây giờ đều bất định. Vì thế, chúng ta cần chuẩn bị sẵn sàng tâm lý, kỹ năng, khẩu trang, kit test, xét nghiệm, thuốc bổ, bla bla bla. Điều cần làm là chúng ta học cách thích nghi với môi trường xung quanh, tập quen dần với cuộc sống trong 4 bức tường và một căn nhà, tự nấu ăn, tự chăm sóc và bảo vệ bản thân, cũng như có ý thức với những người xung quanh nếu lỡ một ngày bị phong tỏa. Chúng ta học cách tiết kiệm rẻ sẻn hơn một chút để có tiền trang trải những thứ khác quan trọng trong những lúc bất ngờ hơn, và có những quỹ hay tài khoản dự phòng cho mình. Đợt dịch này cũng là thời điểm tốt để chúng ta có nhiều thời gian trang bị thêm các kỹ năng mới về y tế chăm sóc và cách ly, đọc nhiều sách, xem nhiều phim hơn, học thêm kỹ năng như là thiết kế, lập trình hay một thứ tiếng mới. Tất cả những điều mà trước đây vì cuốn theo vòng xoáy thời gian mà chúng ta đã vô tình bỏ lỡ. Những kiến thức này biết đâu lại hữu ích vào một lúc nào đó mà chúng ta không lường trước được, cũng như là để thích ứng trong lần quay trở lại, cho ta trở nên mạnh mẽ hơn, khó bị thay thế hơn. Các kế hoạch của chúng ta giờ đây sẽ có thêm những phương án dự trù trong các tình huống khác nhau có thể xảy ra. Mọi thứ đều sẵn sàng cho một bình thường mới. Bài học cuối cùng là chúng ta cần rèn luyện sức khỏe nhiều hơn. Chưa bao giờ chúng tớ nhận ra sức khỏe là tài sản vô giá đến như vậy. Không có sức khỏe thì chẳng làm được cái gì hết. Và trước giờ mình đã coi thường sức khỏe như thế nào. Sức khỏe giờ đây không chỉ để đảm bảo cường độ làm việc cao hay cho vui nữa, mà giờ giữ sức khỏe để tăng sức đề kháng, chống chọi với Covid bay lởn vởn trong bầu không khí. Giữ gìn sức khỏe cho bản thân để có thể lao vào vùng dịch hỗ trợ công tác chống dịch nếu có nguy cơ xảy đến. Giờ thì chăm chỉ bật bài tập workout ở nhà để tập đều đặn hơn, không có dám lười biếng hay trì hoãn tập tành nữa. Đã tập thì cần đảm bảo tập ở trong nhà với những dụng cụ đơn giản và đúng cách để tăng hiệu quả nội lực bên trong thật sự, cho ra kết quả là chúng ta có một sức khỏe dẻo dai để chống chọi với Covid và các biến thể của chúng nhé. Vì đã có rất nhiều vận động viên tuy có tập luyện thể thao thời gian dài nhưng vẫn bị Covid đánh gục. Bạn cần hết sức lưu ý về phương pháp tập luyện nhé. Về khía cạnh ăn uống, giờ đây chúng ta cũng cần biết ăn uống dè chừng hơn. Không ăn được ở ngoài thì sẽ phải học nấu món gì vừa nhanh vừa đầy đủ chất dinh dưỡng,
vừa hợp túi tiền. Chọn nguyên liệu như thế nào, món ăn nào phù hợp cho việc hỗ trợ tăng sức đề kháng, món ăn nào phù hợp trong việc điều trị và phục hồi sau Covid. Đại dịch và những hậu quả của nó đều là những tác động không ai mong muốn. Nhưng nếu chúng ta biết tận dụng và biến khoảng thời gian này trở thành một nốt lặng để nhìn nhận lại toàn bộ cuộc sống, rằng chúng ta phải nỗ lực hơn nữa để bảo vệ sự sống, vốn đã rất mong manh rồi, để thấy trong gian nan cũng sẽ vẫn có những hy vọng và những điều tốt đẹp đang chờ đón chúng ta ở phía trước. Vậy chúng ta cần phải thay đổi như thế nào để thích nghi với sự bình thường mới này? Chúng ta cần chuẩn bị gì trước những chuyển biến không lường trong đời sống? Đây cũng là câu hỏi cuối video mà chúng tớ muốn dành cho bạn để kết thúc podcast ngày hôm nay. Các bạn có câu chuyện gì về đại dịch cứ chia sẻ cho chúng tớ biết bằng cách bình luận ở dưới phần bình luận hoặc viết thư về email askmyself.official@gmail.com nhé. Cuối cùng thì chúc các bạn trở lại với bình thường mới thật mạnh mẽ và vững vàng nha. Đừng quên like, share và subscribe giúp chúng tớ. Và cũng đừng quên chiếc hẹn mỗi tối thứ Tư và thứ Bảy lúc 8 giờ tối của chúng ta nha. Hẹn gặp lại các bạn trong các tập podcast tiếp theo. Bye bye!